như những cái tổ này á thì bà con cũng áp dụng như thế, kiểm tra cái tổ nào nó ấy thì bà con áp dụng như thế cho mình 100% là được. Đấy, cứ bỏ đây như cái tổ này nó chưa chưa có mật mấy thì bà con không áp dụng. Những cầu nào kiểm tra những tổ nào mà nó bít nắp khoảng 2 đến 3 cầu ở bên trong thì bà con làm áp dụng cái cách đấy cho tôi, nó rất hợp lý. Đấy. Thì là bởi vì khai thác như thế thì mới có triệt để được cái việc mà con ong nó đi lấy mật, không có là chết dở. Đấy. Vâng, hôm nay mình rất vui được quay lại để chia sẻ những cái gì kiến thức trong cái công việc nuôi ong của bản thân mình. Hôm nay rất vui được quay lại để gặp lại những quý vị khán giả thân yêu của kênh Cà Con VTV. Thì hôm nay cái nội dung video ngày hôm nay mình muốn trao đổi và muốn chia sẻ một chút về cái việc mà trong cái vụ mật này thì để giúp cho bà con khai thác tối đa cái đàn ong của gia đình nhà mình trong cái việc mà lấy mật, để làm sao để cho cái đàn ong nó đi kiếm mật nó đạt hiệu quả cao nhất. Bây giờ mình sẽ vào trực tiếp tổ ong để mở tổ ong ra để nói sơ qua về cái cách mà lâu nay mình đang áp dụng cho cái đàn ong của gia đình nhà mình và rất hiệu quả. Xin mời quý vị và các bạn theo chân mình. Đây, để mình hôm nay mình xin phép là mở những cái tổ ong ra. Thì vừa rồi mình mới quay mật, thì năm nay nói thật với bà con là cái lượng mật nó về nhiều ít quá, năm nay thất thu nó không được nhiều. Thì hôm nay mình cũng xin phép là chia sẻ cái cách này, nó cũng rất là đơn giản thôi. Thì nếu như bà con ai biết rồi thì thấy bình thường, nhưng mà những người mà chưa biết mới nuôi thì có thể là chưa biết. Bây giờ ví dụ như mình nói cụ thể thế này, trong cái tổ ong này có những cái cầu nó có mật, có những cầu nó không. Lý do là tại sao lại như thế, vì cái tập tính của con ong á, nó thường thường là nó đổ mật những cái cầu trong cùng và những cầu ở giữa, còn những cầu ở phía ngoài đây là thường thường không có mật nhá. Đây, để mình mở ra trực tiếp để cụ thể để cho các bạn biết này. Đây, cái cầu nào mà nó nằm trong giữa thường mật nó rất căng. Thì hiện tại là mật nó cũng chưa nhiều, nhưng mà có có một số tổ là một số cầu ở trong giữa là nó tương đối là có mật. Đây, ví dụ như bây giờ nhá, những cái cầu ngoài cùng này, đây tổ này thì mới có 4 cầu đây này. Tổ ngoài cùng hiện tại là nó đổ mật đấy nhá, nhưng mà nó chưa biết năm nhá, nó rất ít nhá. Đây, thì đối với những cái tổ ong như thế này thì có những tổ thì bà con ta áp dụng bằng cái cách là thế này. Đây, những cái cầu nó ở trong cùng là mật nó là bít năm này. Đấy, nó là bít năm này. Đấy, cụ thể rất nhiều mật nhá. Đấy, mật nó là bít nắp. Những cái cầu này á thì bà con ta nên trôi ra ngoài. Khi mà nó bít nắp rồi thì bà con nên trôi ra ngoài nhá. Đấy, ví dụ người ta có thể ta đảo những cái cầu mật này để ở ngoài. Đấy, để giúp cho những cái cầu này, những cầu mà nó chưa bít nắp á, bà con đảo vào trong giữa nhá. Thì trong vòng khoảng vài hôm, 3 hôm 4 hôm thì nó bắt đầu là nó sẽ bít nắp rất nhanh. Cái cách mà để mà giúp cái tổ ong của mình nó khi mà mình quay mật nó đều. Đây, ví dụ đây nhá, bà con chú ý này, để ta đảo thì cái việc mà đảo này nó có tác dụng là giúp cho cái cầu của chúng ta có mật đều, cầu nào cũng có. Đấy, còn nếu bà con mà để nguyên như thế này á thì thường thường ong nó sẽ không, những cái cầu ngoài cùng nó rất lâu nó với đổ mật, nó với bít nắp. Đấy, bây giờ ta sẽ đảo vào thì bà con cứ về áp dụng theo cách của mình chia sẻ vào cái đàn ong của gia đình nhà mình nhá. Đây, những cái cầu này là hiện nay là nó ngoài cùng thì nó chưa bít nắp, thì mình sẽ để vào trong, để vào giữa nhá. Khoảng 3 ngày sau thì bà con cứ thử kiểm tra xem, nó sẽ bít nắp rất nhanh. Đấy, cái cách mà để mình khi mình quay mật cầu nào nó cũng có mật, để mình tận dụng cái tối đa cái sức đi kiếm mật của cái đàn ong, giúp cái cầu nào mình có mật mình quay cái lượng mật nó được nhiều hơn. Đấy, đây ví dụ như cái cầu này thì lúc nãy là nó ở giữa thì mật nó đã bít nắp tương đối rồi, thì ta có thể để ra ngoài. Đấy, ta đảo đi, cái mà như cái này là nó phải bít nắp hoàn toàn thì đưa ra ngoài hay hơn. Và vì cái này mình mới quay mật nên là đây, những cái cầu này thì bà con cứ cho vào giữa nhá, nó chưa bít nắp, nhét hết vào giữa.
đảm bảo khoảng 3-4 ngày sau nó sẽ bít nắp hết, thì bà con sẽ quay được cái lượng mật nó nhiều hơn. Đấy là cái cách mà để mình tận dụng tối đa cái khả năng của cái đàn ong. Nếu mình cứ để như thế này thì để như cũ á, thường thường những cái cầu nào mà nó ở giữa này nó đổ mật rất căng, còn những cái cầu ngoài thì ngoài cùng thì thường thường nó cũng có mật nhưng không đáng kể. Cái cách mà để áp dụng để giúp cho cái đàn ong nó tăng cái lượng mật lên đấy. Thế xong mùa này thì bà con cứ để khoảng cách thưa này thôi, không cần phải để dày đâu, để cho nó thoáng đấy. Đây. Thì đây là cái cách để mà áp dụng cho cái đàn ong nó nhanh lên, nhanh có mật. Đây, để mình chia sẻ tiếp một cái tổ bên cạnh cho bà con biết này. Đi sang đây. Đây ví dụ như những cái tổ này thì đây mình mở sẵn này, bà con cứ để ý thường thường những cái cầu nào mà nó ở trong giữa thường thường ong nó đổ mật rất nhiều nhá. Đấy, đây ví dụ như cầu này ở giữa này, bây giờ mình nâng lên cho bà con biết này. Đây, mật nó đã bít nắp hết rồi nhá. Đây, nó thường ở giữa là nó thế. Đây bên đây này. Đấy, phía đây là phía bên ngoài mà nó có hiện tượng chưa bít nắp ấy này. Những cầu này á thì bà con cứ đảo ra ngoài mà quay cái phần bia chưa bít nắp nó vào trong. Đấy, lúc này ta để tạo lên này, để tạo này để ta nhắc những cái cầu nào mà nó chưa bít nắp ta cho vào trong. Đấy. Đây, ví dụ như cầu này. Đây. Cầu này nó cũng đổ mật rồi, nó mà chưa thấy bít nắp này. Đây, bà con thấy không? Thì ta có cho vào trong, khoảng vài ngày sau nó sẽ bít nắp. Đấy là cái cách để mà giúp cho cái đàn ong của mình nó tăng cái lượng mật lên, vì năm nay cái lượng mật về nó ít quá, bà con nuôi ong năm nay là thất thu. Đấy, đây là cầu trong cùng này, nó cũng đổ mật hết rồi này, bà con thấy không? Đấy, hiện tượng đây nó đổ mật đây, nhưng cầu này là nó nằm trong cùng, nó đổ cả xuống cái lỗ bình thường là nó để con non đây, nhưng bây giờ là nó đổ cả trong này, phần đây là mật nhá. Đây, bà con thấy không? Bây giờ những cái cầu này thì ta nên đảo cho ra ngoài, ta lại chuyển những cái cầu nào mà nó chưa bít nắp ta cho vào giữa hoặc cho vào trong cùng, thì là cái thời gian sau nó khoảng vài ngày thôi, 3 ngày hoặc 4 ngày gì đấy là bà con có thể kiểm tra. Thì nếu nó chắc chắn là nó sẽ bít nắp hết, để mình tiến hành mình quay mật nhá. Đấy là cái cách giúp cho cái đàn ong nhà mình nó nhanh cái mùa này, thì để giúp cho cái việc quay mật, việc khai thác mật nó tối đa, nó triệt để, giúp cho tăng cái hiệu quả kinh tế của bà con lên. Đấy, để ra ngoài. Đấy, xong. Đấy, những cái cầu nào mà mình nó bít nắp mình cho ra ngoài. Đấy, cái cách mà giúp cho cái bà con nên chú ý cái việc đó. Thì qua video này xin gửi tới cái nội dung cho quý vị và các bạn và bà con chăn nuôi ong như thế. Thì ai có ý kiến hay hơn, có cách hay hơn thì cũng cứ chia sẻ lên cái phần bình luận, comment bên dưới, và đăng ký kênh giúp mình có những động lực ra những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.